Các bạn thân mến, hiện nay tôi đang ở miệt vườn của Ninh Bình. Đây là miệt vườn có những cái cây chuối ngàn năm, cây chuối tình nhân, động Ba Cô, The Three Girl Cave, chứ không phải là The Three Girl Cave đâu. Rừng nguyên sinh, vườn chim. Đấy. Khung cảnh thật là rất là thanh bình, bao quanh là núi. Và đây là miệt vườn, rất nhiều loại hoa quả. Du khách có thể đến đây để ăn hoa quả miễn phí, và sau đó là xem chim. Quá đẹp các bạn ạ, rất nhiều cây xanh, cây cối xanh tươi, tuyệt vời. Biết thế này thì đã đi Ninh Bình lâu rồi, đẹp lắm.